bài bò không đi bò đừng chạy đi lên rồi. Ôi căng căng thôi. Anh ơi, hồ này mà cũng có cá. Sao không có cá, hồ to vật vã như này cơ mà. Kiểu gì tao câu được cá cho mày xem. Hai con cá cho mày, đi kiếm củi đấy. Ai rồi. Anh ơi, sao mai cá không cắn vậy? Câu cá là phải kiên trì. Câu cá là bộ môn cần sự kiên trì mày hả? Tao toát hết mồ hôi lưỡi này. Mỏi hết cả chân mà chả được con nào cắn lên. Thôi ngồi ở đây đây. Hà Tiêu ơi, sấu này. Nhiều sấu quá. Nhưng mà nó cao quá. Kiếm vậy. Đây rồi, đâu? Đây này. Dạ. Để từ đó. Dạ. Đâu ra? Quả này. Được nhiều chứ đều đâu. Mới được mấy quả thôi, đâu một quả rồi. Thôi được rồi Hà Tiêu ạ. Chúng ta đi kiếm củi đi. Đây thôi. Trong này có củi này. Qua đến nhặt đi. Ôi, nhiều củi chưa này. Đâu đâu ơi, có hai quả cà chua kìa. Đâu? Đây này. Hai quả cà chua to lắm đâu đâu ạ. Thôi, mình cầm củ với cầm cà chua về đi. Em chúng ta là câu được nhiều cá lắm rồi đấy. Rồi, đi thôi. Đi đằng này, đi đằng này. Giá thì cá cắn gì cả. Tôi phải kiên trì. Kiên trì. Em về rồi đây. Để đây. Lại xem anh câu được mấy con cá rồi. Chắc nhiều lắm rồi đấy. Anh Trung ơi, anh câu được nhiều cá chưa? Còn anh câu được mấy con rồi? Ao to thế này chứ được. Trời ơi, thế mà sắm sửa đi dùng cái câu cá cơ. Không câu được cá thì bây giờ ăn gì hả anh? Thì từ từ cá mới cắn chứ nhỉ. Cái từ từ của bọn anh có mà chết đói. Hay là đậu đậu ơi, mình một xúc xích đi. Này, cậu có đi không? Đi chứ còn gì nữa. Ở đây chán lắm rồi. Không câu được con nào đâu mà. Anh câu một mình đi nhá. Này, cho hai quả cà chua. Ô, tôm tôm. Lại tôm à? Thì ra là ao chỉ có tôm không cá. Ơi, chú ơi, em mua chai nước vào đầu ai? Em mua được ngon này. Ôi, em mua được xúc xích này. Xúc xích chưa? Này, nhìn dưới kia xem cái gì kìa. Ui, Wow, câu nhiều tôm quá nhở. Ui, anh Trung câu được tôm to thế. Chuyện anh mày cơ mà. Thôi, đi lường thôi. Này, nó đây còn cái này. Rồi, để ra mình ra đây trước đây.
Cùi va. Dạ. Ôi, đúng quá. Chúng ta đi xe tôm đi xe xúc xích đi. Đây, ở đây đang xiên rồi. Đấy. Đấy, tôi xiên được rồi này. À chưa? Xiên được nhiều lắm rồi. Là cột mày. Chưa anh em. Tôi đi check đây. Mày toát thế nhỉ? Nhanh lên, nửa trái to lắm rồi. Đây, em xong rồi đây. Em mang lại đi, mang lại được nữa. Đây. Nhiều. Nóng quá. Rồi, nướng thôi. Xèo xèo. Ôi ôi, tôm nó vào vàng rồi này. Anh ơi, ở đây rừng rạp cái này có khi nhiều quả ăn đấy. Anh cầm với em đi xem có quả gì ăn không? Đi đi. Ui. Ôi, trứng rất nhiều thế. Ui, trứng cả nhà ai sao để đây nhiều thế này? Không biết gà rừng nhà ai. Ôi anh ơi, trứng gà. Nhiều chưa? Trứng gà ở đâu đấy? Cô mẹ trộm đâu đây? Em nhận được đây, còn trộm đâu. Nhiều chưa? Ôi, nhiều thế nhìn thích thật đấy. Hay là cho vào làm món trứng nướng đi. Wow. Cái nước ngoài. Đây nè. Vào đây. Wow. Nhìn nó giống thật đấy. Để đổ tương ớt ra nhá. Ê, được rồi, chúng mày ăn này. Mời mọi người nha. Ngon quá mọi người ạ. Tôm tôm giòn giòn, ngon thế. Đầu tôm. Ngon quá. Em xin. Làm cái này đây. Anh đi. Không. Em xin. Cái đậu này. Đấy, ngon chưa? Ngon quá. À, đã chừng chín rồi đấy. Đẹp. Ôi, nóng quá. Nghe không hỏng hết. Ôi. Đây. Ôi, nóng quá. Nóng. Đất. Ai. Ôi. Ý à. Ai. Ôi anh ơi, quả này của em nó còn sống. Thế này. Đây, cho em ăn. Kệ mày. Mỗi đứa một quả. Chả đến quan. Cho một nửa thôi. Không. Nóng quá. Đấy. Quả của mình chín rồi. Quả của đâu chín. Quá ngon. Em cũng ăn.
Anh cho em mượn cá tương ớt. Rất ngon. Sao tự nhiên hôm nay nó mất điện được nhỉ? À, ngon nha. Chú ăn chú. Thế rồi đâu mà mời nữa. Các cháu ở đâu đến đây đấy? Con cháu ở bên kia hả? Có phải các cháu mới đốt lửa ở đây không? Sao đúng rồi à? Nhưng mà sao vậy chú? Các cháu có nhìn thấy cái gì đây không? Dây điện hả? Ừ. Các cháu có biết các cháu vừa đốt lửa ở đây làm cháy dây điện là chú được không? Đâu hả? Cháu có biết tự ý đốt lửa trong đây là rất nguy hiểm không? Nhớ may điện nó giật các cháu thì làm sao? Mà còn nữa, đây là trong rừng, các cháu đốt lửa như vậy, nhớ may nó cháy rừng, các cháu chịu trách nhiệm được không? Dạ, bọn cháu không biết. Chú cho bọn cháu xin lỗi ạ. Các cháu lớn như thế này rồi mà bảo không biết được à? Thì ai là người bày ra trò này? Dạ, cháu ạ. Cháu con cái nhà ai? Gọi điện về cho gia đình để chú nói chuyện. Dạ, có cần phải thế không chú? Nhanh lên! Thế nhá, cô về dạy bảo lại các cháu đi nhá. Các cháu nhớ là sao không được bày trò nghịch ngợm như này nữa. Dạ vâng. Bọn cháu nhớ rồi ạ. Thôi, đứng dậy dọn dẹp đi về đây. Vâng ạ. Gọi đi.